Thưa quý vị và các bạn, sau khi hơn 40 nắp chắn rác trên cầu Thủ Thiêm 2 bị mất thì đến lượt nhiều nắp hố ga trên đường Tố Hữu phường Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cũng không cánh mà bay. Nhiều nắp hố ga trên đường Tố Hữu đã bị mất và gây nguy cơ tai nạn với bất cứ ai qua lại trên khu vực này. Theo đó, đường Tố Hữu là đường ven hồ trung tâm R2 và một phần đường ven sông Sài Gòn R3, dài hơn 3 km trong khu đô thị mới Thủ Thiêm. Theo ghi nhận, dọc đoạn đường này có khoảng gần chục hố ga bị mất nắp điều đáng nói các hố ga này không có biển cảnh báo của cơ quan quản lý hay là đơn vị thi công nào nhiều hố ga bị cỏ mọc che khuất tầm nhìn người đi đường trở thành chiếc bẫy nguy hiểm người dân tự lấy những cành cây khô tấm ván đặt vào các hố ga mất nắp để cảnh báo tạm thời những hố ga mất nắp tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây tai nạn cho người dân được biết hiện chính quyền đã giao lực lượng chức năng công an để điều tra